chính trong tuần. Chủ tịch Fed cho biết, Fed không ngần ngại tăng lãi suất cho tới khi lạm phát được kiểm soát. Fed có thể tăng lãi suất thêm 0,5% trong kỳ họp tháng 6 tới. Chứng khoán Mỹ giảm mạnh nhất 2 năm do lo ngại lạm phát. Tổng giám đốc HOSE Lê Hải Trà bị khai trừ đảng. Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước Trần Văn Dũng bị cách tất cả chức vụ trong đảng. Ngân hàng Nhà nước lấy ý kiến dự thảo thông tư quy định doanh nghiệp không phải là tổ chức tín dụng không được phép vay ngắn hạn nước ngoài để đầu tư vào chứng khoán và bất động sản. HOSE HNX đã chính thức công bố dữ liệu về giao dịch tự doanh đối với từng mã chứng khoán trở lại sau khi ngừng cung cấp dữ liệu này từ ngày 1 tháng 3. Kính chào quý nhà đầu tư đã đến với bản tin tuần của chứng khoán NH Việt Nam. Quý vị vừa điểm qua một số tin tức chính trong tuần vừa rồi. Vâng, thưa anh Hoàng, không biết với một tuần tràn ngập các thông tin xấu trên thị trường tài chính quốc tế và thị trường chứng khoán Việt Nam thì diễn biến thị trường chứng khoán Việt Nam trong tuần qua như thế nào ạ? Trong tuần qua mặc dù đối mặt với rất là nhiều tin xấu nhưng thị trường chứng khoán lại tương đối khởi sắc. VN Index chỉ giảm nhẹ trong ngày thứ hai đầu tuần nhưng nhìn chung đã trong xu hướng tăng trong 4 ngày còn lại. Đặc biệt là vào phiên ngày thứ ba, VN Index đã tăng tới 56 điểm, tương đương với mức tăng 4,81%, là phiên tăng mạnh nhất lịch sử thị trường chứng khoán Việt Nam và cũng là phiên mà chứng khoán Việt Nam tăng tốt nhất thị trường châu Á. Như vậy thì đây là tuần tăng điểm đầu tiên sau 6 tuần giảm liên tiếp. Đóng cửa tuần thì VN Index tăng 58 điểm, tương đương với mức tăng là 4,9%. Cũng giống như tuần trước, có lẽ cũng không có nhiều điểm nhấn quá đặc biệt để nói về thị trường trong tuần qua, khi mà tất cả các nhóm ngành đều tăng điểm. Trong giai đoạn đầu của quá trình hồi phục thì thị trường nhìn chung vẫn chưa có sự phân hóa. Dầu khí là nhóm tăng điểm mạnh nhất. Các nhóm tăng mạnh tiếp theo là ngân hàng, chứng khoán, hàng tiêu dùng và phân bón. Thanh khoản tiếp tục giảm nhẹ 1,6% so với tuần trước đó. Tuy nhiên thì đã có sự phân hóa khá là gay gắt. Thanh khoản của nhóm dầu khí tăng mạnh tới 41%. Trong khi đó thanh khoản của hầu hết các nhóm ngành còn lại thì đều giảm từ 10 đến 20%. Điều này cho thấy là áp lực bán tại cái vùng giá thấp như hiện tại thì là không cao. Vâng, xin cảm ơn anh. Vậy không biết là diễn biến về lãi suất tỷ giá trong tuần qua như thế nào và khối ngoại có còn tiếp tục mua dòng không ạ thưa anh? Trong tuần qua thì khối ngoại tiếp tục mua dòng và đây đã là tuần mua dòng thứ 6 liên tiếp của khối ngoại. Giá trị mua dòng là 875 tỷ. Các mã được mua nhiều là quỹ Diamond ETF, Vinamilk, CTG, Masan và Đạm Phú Mỹ. Trong khi đó thì các mã bị bán nhiều nhất là Hòa Phát, SSI, Sacombank và Vietcombank. Lãi suất thì không có nhiều biến động trong tuần qua. Cụ thể là lãi suất qua đêm liên ngân hàng giữ nguyên ở mức là 1,91% và lãi suất trái phiếu chính phủ kỳ hạn 3 năm thì giảm nhẹ 1 điểm cơ bản về mức là 2,27% một năm và tiếp tục duy trì ở mức cao nhất kể từ khi Covid xảy ra. Tỷ giá thì tăng 75 đồng lên mức là 22.985 đồng và 23.295 đồng cho chiều mua và bán. Như vậy thì tỷ giá đã tăng lên mức cao nhất kể từ năm 2021. Lý do tỷ giá tăng theo chúng tôi là bởi vì lãi suất tại thị trường Mỹ đã tăng lên trong vài tháng qua. Trong khi đó thì lãi suất tiết kiệm ở Việt Nam gần như chỉ đi ngang hoặc tăng rất là nhẹ từ 0,1 đến 0,3% tùy từng ngân hàng. Và điều này đã khiến cho nhu cầu đối với đồng USD tăng lên. Vâng anh Hoàng, trong tuần qua thì có rất là nhiều tin xấu được đưa ra, ví dụ như là thái độ diều hâu của Mỹ trong việc tăng lãi suất hay là thị trường chứng khoán Mỹ giảm rất sâu, có phiên sâu nhất trong gần 2 năm. Và tại Việt Nam thì thông tin khai trừ đảng và cách hết chức vụ trong đảng của một số lãnh đạo cấp cao của HOSE và Ủy ban Chứng khoán. Vâng, và trong bản tin tuần trước thì anh có đề cập đến một khái niệm là miễn nhiễm với các tin xấu ạ. Vậy thì không biết là liệu thị trường hiện tại đã được coi là đã miễn nhiễm với các tin xấu chưa ạ? Trong bản tin tuần trước thì mình đã đề cập đến 2 yếu tố để cho thấy rằng thị trường đã miễn nhiễm với tin xấu. Thứ nhất là về thanh khoản của thị trường và thứ hai là về diễn biến của thị trường chứng khoán. Nói trước về diễn biến của thị trường, trong những cái giai đoạn mà tin xấu dồn dập đưa ra mà thị trường chứng khoán vẫn không giảm hoặc chỉ giảm đầu phiên, sau đó thì lại được kéo về cuối phiên, thậm chí tăng điểm. Và thứ hai là thanh khoản thì giảm mạnh, cho thấy là dù có tin xấu đưa ra thì tâm lý của nhà đầu tư cũng đã tương đối ổn định và không còn mong muốn bán ra bằng mọi giá nữa. Mọi người có thể dễ dàng nhận thấy rằng cả hai cái yếu tố vừa rồi đều đang được thể hiện ở trên thị trường trong tuần qua và đặc biệt là vào ngày thứ 5 khi mà rất nhiều tin xấu dồn dập được đưa ra. Điều này cho thấy rõ ràng là tâm lý của nhà đầu tư và thị trường đã trở nên miễn nhiễm với các tin xấu rồi và do đó thì xác suất về một cú hồi tương đối lớn khoảng tầm từ 2 đến 3 tuần hiện tại là khá là cao.
Vâng, vậy theo anh Hoàng, với tình hình thị trường hiện tại thì liệu con sóng hồi này sẽ kéo dài đến khi nào ạ? Nếu như mà chúng ta nhìn lại cái đợt downtrend diễn ra vào năm 2018 thì có thể thấy rằng thị trường đã có được một cú hồi khá mạnh, gần như là tăng liên tục trong vòng 2 tuần từ mức khoảng 922 điểm lên mức 1040 điểm, tức là bằng khoảng 40% điểm số tính từ đỉnh. Ở con sóng hiện tại thì VN Index đã giảm từ khoảng 1520 điểm xuống mức thấp nhất là khoảng 1165 điểm, tức là giảm 355 điểm. Và nếu như lấy con sóng 2018 làm chuẩn thì VN Index ở thời điểm hiện tại có thể hồi phục được khoảng 40% của cái mức 355 điểm này, tức là cái sóng hồi hiện tại sẽ kéo dài đến khoảng tầm 1307 điểm. Ngoài ra thì nếu mọi người nhìn trên đồ thị thì có thể thấy được cây nến của ngày 9 tháng 5 thì tạo ra một cái gap rất là mạnh. Do đó thì đây sẽ là vùng kháng cự mạnh của thị trường quanh cái ngưỡng là 1326 điểm. Vậy thì tóm lại là ý mình muốn nói là gì? Thì ý mình muốn nói rằng con sóng hồi hiện tại nếu trong điều kiện bình thường sẽ kéo dài khoảng 2 tuần và điểm dừng chân sẽ đâu đó trong vùng khoảng tầm từ 1300 đến 1330 điểm. Vâng anh Hoàng, và một câu hỏi cuối cùng ạ. Vẫn như thường lệ thì anh dự đoán diễn biến thị trường chứng khoán trong tuần này sẽ như thế nào và nhà đầu tư cần phải làm gì ạ? Thông thường thì trong con sóng hồi là con sóng ngon nhất của nhà đầu tư. Lý do là bởi vì giá của nhiều cổ phiếu trong giai đoạn trước đó thì đã giảm sâu và do đó thì cái áp lực bán ở giai đoạn sóng hồi nó sẽ thấp hơn và giá của rất nhiều cổ phiếu sẽ tăng rất là nhanh trong một khoảng thời gian ngắn. Do đó thì theo chúng tôi, thị trường chứng khoán trong tuần này sẽ tiếp tục tăng điểm khá là tốt. Tuy nhiên thì nhà đầu tư chỉ nên mua vào cổ phiếu trong khoảng 1-2 ngày đầu tuần thôi. Trong các ngày còn lại thì khi mà giá cổ phiếu đã tăng cao rồi thì chúng ta chỉ canh bán ra thôi. Nhóm cổ phiếu mà chúng tôi ưa thích nhất cho sóng hồi hiện tại là nhóm chứng khoán với các cổ phiếu như là VCI, SSI, HCM hay là SHS. Đây là nhóm cổ phiếu hồi phục đầu tiên trong sóng hồi này. Giá của rất nhiều cổ phiếu chứng khoán cũng đã giảm rất là sâu, khoảng tầm trên 50% và hiện giá của các cổ phiếu chứng khoán cũng đang cách rất là xa đường MA200. Do đó vùng kháng cự mạnh tạo ra cái áp lực bán lớn vẫn còn ở tương đối xa. Ngoài ra thì nền tảng cơ bản của các cổ phiếu chứng khoán cũng là rất là tốt. Do đó thì chúng tôi rất là tin tưởng cổ phiếu chứng khoán sẽ là cổ phiếu dẫn sóng cho cái nhịp hồi này. Vâng, rất cảm ơn những nhận định và chia sẻ vô cùng giá trị vừa rồi của anh ạ. Với những nội dung vừa rồi từ chứng khoán NH Việt Nam, chúng tôi hy vọng đã mang đến những thông tin hữu ích giúp quý nhà đầu tư có thể xây dựng được chiến lược giao dịch hiệu quả trong tuần này. Bản tin của chúng tôi được phát vào thứ Hai hàng tuần trên kênh YouTube Chứng khoán NH Việt Nam. Hãy đăng ký theo dõi kênh và nhấn vào chuông thông báo để có thể đón nhận những thông tin sớm nhất. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.